mày vô mày ăn như là bắt giới vậy. Trời ơi, cái con nào mà nó chấp nhận được. Em cũng phải để ý như chị nói đi qua đường, ví dụ như ra xe hơi từ 2 cửa đi, chị nói đi ra từ taxi đi. Em sẽ bước ra phía bên ngoài đường, em phải đứng đó đợi cho bạn gái của em hoặc là người phụ nữ của em đi phía bên này, đi từ từ, từ đuôi xe họ đi qua, em phải đợi. Chứ không phải mày đi ra rồi xong chạy qua đường trước rồi xong bạn gái mày chạy theo sau, hông phải. Em đứng đợi để em cùng đi với họ. Em đi họ đi vòng ra phía sau xe đi chăng nữa, em cũng phải để cho họ đi qua phía bên tay trái của em hay là tay phải gì đó của em, để em đi ở cái hướng mà xe nó đâm lên để nó không có đâm vô họ. Cái bước chân của em nó cũng phải ngắn lại, nếu như cái chân em dài hơn cái chân của người phụ nữ nữa, để cho họ không có cảm thấy chới với khi họ đi với em. Nhiều thứ lắm. Không, em phải ga lăng với tất cả phụ nữ, thậm chí những em bé nhỏ nhỏ là em gái, em cũng phải ga lăng luôn. Ga lăng là một cái thứ em phải tập hàng ngày luôn. Sự gợi cảm nhất của đàn ông ngoài cái túi tiền ra là cái đó đó. Rồi khi nếu như đây là bạn gái của em nè, cử chỉ tinh tế mà em cần phải thấy, nếu mà em xấu hổ em ngại em không dám đụng eo nó hay đụng vai nó, em phải tập. Em sẽ nói là chị Nhi chưa xin phép mà sao đụng người ta được thì xin phép. Đây lần đầu anh gặp em, anh có thể ôm em tế nhị một cái được không? Tức là ôm xã giao xin chào thôi. Hỏi nó cười dạ em ngại lắm, nó ngại nhưng mình mày cầm tay nó mà nó không có đẩy tay mày ra, tức là nó ok đó. Mấy câu bánh bèo ngôn ngữ của nó tao biết. Sợ lờ lắm, nó không phải như tao con trai mà nói đưa đây em ôm anh luôn cho. Chị Nhi mà gặp con trai mà chị Nhi thích, chị Nhi nhào chị Nhi ôm rồi, chị Nhi không cần đợi nó ôm chị Nhi. Một bạn nam làm quen với em, lần đầu hẹn ngủ quên và thất hẹn, vậy có nên tiếp tục nhắn tin với anh ta không chị? Mày block nó đi cho tao. Trời đất ơi! Chị nói cho em nghe nè, cái người mà người ta quan trọng với mày, người ta coi trọng mày, người ta sẽ đặt đồng hồ báo thức. Có lý do thằng này ngủ quên á, có thể tụi bay sẽ nói chị Nhi, lỡ anh đi làm việc cực khổ quá, đi về trễ làm sao chị Nhi? Vậy thì đừng có hẹn con nhà người ta. Mày rảnh vậy? Chị Nhi, lỡ như ảnh ba má ảnh có chuyện gì đột xuất cho nên ảnh phải làm giùm ba mẹ ảnh, cho nên á ảnh ngủ trễ. Vậy là nó chưa sẵn sàng để có người yêu, để cho nó đi chăm ba má nó. Chị Nhi lỡ con chó, con gà, con vịt, con gì nhà nó bị bệnh, nó phải chở đi cho bác sĩ thú y chích, đem về tội nó chị Nhi. Tội nó là ai? Tội mày. Đối với chị Nhi rất là đơn giản. Đàn ông mà nó thích là nó theo đuổi, nó không thích là nó kiếm đủ cớ à. Anh ngủ quên, anh đi làm, anh bận. Không có ai quá bận để nhắn cho mày một tin nhắn là anh xin lỗi, anh không có gặp được em tối nay, mình dời qua bữa khác. Cái đó thì tao ok, ví dụ như 1-2 tiếng trước giờ nó có mà em đã đi ra em sẽ biết, ví dụ như thằng này nó làm nhân viên đi chẳng hạn, sếp nó đột xuất mà cần nó gấp thì nó ok. 1 lần 2 lần thì được, đến lần thứ 3 mày cũng cho nút biến luôn cho tao. Khi em quen với người mà đi làm công, đây là cái mà chị thấy à, không có gì quá bận để họ không cho em được một tin nhắn. Mấy thằng con trai nó ngồi toilet 30 phút tụi bay biết không? 30 phút đó nó ngồi nó lướt điện thoại, nó không nhắn được cho mày 2 giây hả? Cho nên thôi, dẹp đi ra. Tại sao là có những người đàn ông nhát gái? Vậy chị, cái quan điểm của tụi em về nhát gái nó là gì? Nó còn là theo từng cái người mà người ta có cái nhu cầu khác nhau nữa. Tại vì có những người phụ nữ á em, họ thích những người đàn ông mà không cần phải bạo dạn khác đâu. Tại vì phụ nữ họ nói thẳng ra khi họ kết hôn, tùy ngay họ thích chơi bời khác. Họ mà thích kết hôn là họ sẽ thích tìm đàn ông mà tháo vát nè, chăm lo cho họ nè. Nói cũng được nhưng mà cứ đưa tiền về nhà nè, an toàn, không cần phải đẹp trai xuất sắc. Chị với bạn gì có một cuộc nói chuyện như vậy mới cuối tuần vừa rồi thôi. Thằng đó nó đứng với chị, bạn của chị thôi mà nó nói với chị là đứng với cái thằng mà cởi áo từ từ kiểu như xe 6 múi á, thấy bực bội lắm. Cái tại sao mày bực bội? Cái tại vì 1 năm nó tập luyện, nó chỉ có ngày hôm nay chơi thể thao để nó khoe vậy thôi. Chắc con nào cũng thích hết. Cái chị mới kêu là mày sai rồi, đâu phải con gái ai cũng thích 6 múi. Và cái này là chị đang nói theo số đông. Chị nghĩ phần đông phụ nữ không phải ai cũng thích đàn ông 6 múi và cũng không phải cần đàn ông 6 múi đâu. Chị nghĩ cái mà người phụ nữ cần đó là cái sự vững chãi, cái sự chắc chắn cũng như là cái sự bền vững, cái sự mà gắn bó cũng như là cái sự chung thủy mà người đàn ông đó đem lại để cho người phụ nữ cảm thấy là cái chỗ dựa của họ. Chứ không phải là cái cục 6 múi của nó mẹ đẹp trai lột ra. Đúng nãy giờ tao nói anh Maroon 5 mẹ hỏi tao có muốn đem ảnh về nhà để tao nuôi ảnh không? Câu trả lời của tao là không đâu. Ngon thôi, nhìn như kẹo mút vậy á, hiểu không? Tại đổ mồ hôi rồi tưởng tượng nhìn như cầm cái kẹo mút vậy đó. Liếm mấy cái rồi để đó thôi. Nên họ mới kêu là candy eyes, mà candy eyes tức là nhìn rất là sướng con mắt, nhìn mấy cái thằng đó là sướng điên đảo trong người lắm. Nhưng mà hỏi có muốn cưới những người như vậy không thì số đông không phải ai cũng đẻ ra để có đủ cái sự dũng cảm. Cho nên những cái người mà làm vợ được của những anh đó chị rất là nể. Tại vì họ có thể chịu đựng được cái sống với cái người mà đẹp tới như vậy. Và những cái người đàn ông đó họ cũng không phải dễ mà họ chọn cái người phụ nữ làm vợ họ đâu. Những cái người đó cũng phải đủ mạnh mẽ, đủ tự tin như nhan sắc của họ để ở với mấy anh này tụi em ơi. Chị không có phán hay là phân biệt, tại vì nó có 2 loại nhát. Một loại nhát là yếu đuối, họ yếu đuối và họ chờ đợi phụ nữ dẫn dắt họ trong cuộc đời. Loại thứ hai là cái người họ thật sự rụt rè,
họ thực sự rất là hiền và họ thực sự rất là chất phác, rồi họ không có biết tán gái đồ gì hết á. Nhưng mà họ mà ở với em thì họ cũng có thể chăm lo cho em. Làm sao để cưa đổ những cô gái như chị Nhi, mấy cô vừa giỏi lại còn độc lập thì cần gì đàn ông nữa. Câu này bồ của chị cũng hỏi đó, cho nên là chị sẽ trả lời giùm cho tụi bay vì tao cũng trả lời cho bồ tao rồi. Chị hãy lặp đi lặp lại cái từ chọn lựa, bởi vì những cái người phụ nữ giống như chị, tụi chị chọn để ở với đàn ông chứ tụi chị không có nhu cầu đi tìm đàn ông để thỏa mãn một cái gì đó ở bên trong mình. Thỏa mãn ở đây nó có nhiều khía cạnh, ví dụ như thỏa mãn về tài chính, thỏa mãn về mặt cảm xúc, thỏa mãn về mặt linh hồn, thỏa mãn về mặt nhu cầu, thỏa mãn về chuyện vân vân. Những cái mà em có thể định hình ra là một người phụ nữ trẻ cần á, thì những người phụ nữ như chị không có nhu cầu đó nữa. Tức là khi mà em có thể và cái này đúng cho cả nam và nữ luôn. Cho nên em mới thấy những người đàn ông mà họ càng trưởng thành á, họ càng không có quen những cái cô gái trẻ nữa. Những cái thằng đàn ông mà lớn tuổi mà vẫn đi tìm gái trẻ thì cái mà chị nói đó là bên trong họ chưa có thật sự trưởng thành. Tại vì em mà trưởng thành em sẽ càng về già, em sẽ ở đúng với cái độ tuổi của em sẽ đúng với cái nhận thức linh hồn của em là tới cái độ tuổi đó em không có nhu cầu đi tìm về tình dục nữa. Em phải tìm một người phụ nữ mà em biết chắc ngày mai em 40, 45 tuổi, 50 tuổi em đái ỉa hoặc là em quằn quại ở trên giường bệnh, cái người phụ nữ đó đủ tốt để đi dọn cho mày, để đi chăm mày, để đi hầu hạ mày ở giường bệnh và quyết định ở với mày dù mày có tiền hay là không có tiền. Đúng theo cái kiểu là cùng cam cộng khổ đó. Thì nếu như đàn ông mà càng già mà vẫn còn đi tìm gái mơn mởn thì đối với chị đó là họ chưa có trưởng thành bên trong. Nó đúng với cả nam và nữ cũng vậy. Đối với chị, nếu một người phụ nữ 30 mấy 40 tuổi mà vẫn còn đi tìm đàn ông cho cái nhu cầu tình dục hay sồn thì họ chỉ đang sống với cái 16, 17, 18 tuổi của họ thôi. Họ chưa có thật sự trưởng thành về mặt linh hồn như họ nghĩ. Thì với những người phụ nữ mà chị dùng từ là họ đã hiểu họ là ai, hiểu cái này là thấu hiểu, thấu đáo, cặn kẽ, chín chắn và rõ ràng về chính họ. Tức là họ biết cái nhu cầu tình dục của họ là cái gì, họ biết cái nhu cầu cảm xúc của họ là cái gì, họ biết cái nhu cầu về tài chính của họ là cái gì, họ biết rõ là họ muốn có con hay không muốn có con. Và muốn có con hay không có con là quyết định của mỗi người phụ nữ luôn. Muốn có gia đình hay không muốn có gia đình, muốn chăm sóc gia đình hay không muốn chăm sóc gia đình, muốn tập trung như sự nghiệp hay là muốn sống độc thân vui tính, hay là muốn chỉ có bạn bè xung quanh là đủ, hay là muốn đi du lịch để khám phá thế giới. Tất cả những cái này chị gọi là nhận thức cá nhân. Thì khi em chọn ở với những người phụ nữ này, em phải biết họ tự lập, họ tự chủ và họ tự tin. Vậy thì cái gì mà em muốn đem tới cái bàn đàm phán, chị gọi là cái bàn đàm phán là anh khoái em rồi đó, anh muốn hẹn hò với em, thì đầu tiên bạn phải tôn trọng họ có những cái yếu tố đó trước, rồi sau đó bạn phải để cho họ quyết là họ có muốn ở với bạn hay không. Và nếu họ không muốn, bạn cũng không có ở được đâu. Tại vì những cái người phụ nữ giống như Nhi đã nói với các bạn là thiệt sự là cái người đàn ông mà ở bên Nhi là Nhi chọn, chứ không phải là họ chọn Nhi. Nhi chọn là Nhi muốn ở với họ hay là không, chứ không có ai được chọn Nhi hết. Ngay rất là chảnh nhưng mà sự thật nó là vậy. Nhi đã qua cái tuổi mà Nhi phải chịu đựng ở với một người đàn ông nào đó chỉ bởi vì là mình cần phải có đàn ông để cho thế giới thấy là mình cũng có một thằng đàn ông kế bên. Nhi không cần thiết. Cho nên Nhi ví đàn ông như là một nửa đứa trẻ là vậy đó. Tức là thay vì bạn có một đứa con, bạn có một đứa con rưỡi. Nếu như bạn phải ở với một người đàn ông mà vô dụng, mà không biết tự chăm họ. Một người đàn ông muốn ở với Nhi cũng vậy, họ cũng phải đủ chững chạc, họ cũng phải trưởng thành, họ phải có kiến thức, họ phải biết tại sao họ muốn ở với một người phụ nữ như Nhi. Họ phải hiểu là tại sao mình không có ở với bánh bèo mà mình lại thích ở với một con mạnh mẽ. Tại sao mình không có nhu cầu tìm những người phụ nữ nội trợ mà mình ok với một người phụ nữ vừa lo cho sự nghiệp và vừa muốn một cái sự bình ổn trong mối quan hệ theo một kiểu gọi là tôn trọng nhau. Đó là cái mà cả hai cùng phải đặt câu hỏi đó để ở luôn. Em nó hỏi tiếp là chị Nhi có cần đàn ông không? Tụi em phải có khái niệm rõ ràng giữa cái chuyện bình đẳng nam nữ ở đây không phải là về chuyện cơ thể. Tức là tụi em sẽ nghĩ chị Nhi không cần đàn ông đâu, chị Nhi có thể làm hết tất cả mọi thứ. Chị không có nhu cầu để đi ra ngoài đường kia để có thể đập tường, phá tường để xây nhà được như những người đàn ông khác. Chị rất là nể những người có thể làm được cái đó, leo lên cột điện hay là leo lên nhà cao tầng hay là xây những cái thứ phức tạp. Trên thế giới chúng ta vẫn cần đàn ông. Cái mà chị muốn nói ở đây đó là phương diện phụ nữ, chị sẽ cống hiến theo kiểu khác. Chị tôn trọng đàn ông bởi vì họ phải làm những cái thứ vất vả mà phụ nữ sức khỏe họ không cho phép. Thì đàn ông họ có thể làm được những cái thứ đó để chăm lo và yêu thương phụ nữ và trẻ em và người già. Thì phụ nữ như chị, cái trách nhiệm của chị đó là nurturing, tức là chăm sóc lại. Đó là chị nấu nướng, đó là chị chăm sóc về mặt cảm xúc. Họ đi làm về chị hỏi họ ổn không, hay là họ có muốn tâm sự gì không, hay họ cần những cái thứ mềm mại hơn. Thì đó là cái mà phụ nữ mà chị gọi là bình đẳng. Tức là tôi sẽ là phụ nữ, bạn sẽ là đàn ông. Bạn làm cái thứ bạn muốn làm, tôi sẽ làm cái thứ mà tôi có thể cống hiến lại cho một mối quan hệ. Thì khi em ở bên một người, em sẽ không còn cảm thấy áp lực về những cái thứ mà em nghĩ là về tiền, về tài chính hay là những cái thứ khác. Tại vì nó không còn đúng nữa. Bây giờ em chọn ở với nhau là bởi vì em trung hòa lại. Nó giống như viên ngành Giang chị đã dạy cái video đó rồi. Giống như cái màu trắng với màu đen vậy đó.
Nhi ơi, cho anh hỏi cảm giác người phụ nữ đó sẽ là vợ của mình, của đàn ông trực giác đúng không em? Hay là chỉ là cảm xúc nhất thời? Anh ơi, không có nhất thời đâu. Nhiều người nghĩ nó là nhất thời nha mọi người, nhưng mà Nhi sẽ nói là nó không phải là nhất thời. Cái chữ commitment tiếng Việt là gì vậy trời? Commitment là cái điều là đàn ông họ quyết định là họ yêu cô này, họ muốn cưới cô này đó. Đàn ông có rất nhiều giai đoạn để tiến đến cái bước mà chúng ta gọi là commitment này. Đầu tiên đó là appearance. Appearance tức là cái vẻ đẹp của bạn, cái nhan sắc hú hồn của bạn. Ngoại hình nó liên quan đến rất là cá nhân. Có người họ sẽ thấy nó đẹp kiểu này, có người họ sẽ thấy nó đẹp kiểu khác. Ví dụ Nhi có thể là gu của các bạn, nhưng mà Nhi cũng có thể là không phải là gu của các bạn. Thì đối với đàn ông nó là vậy. Nếu như Nhi là gu của cái thằng đó thì cỡ nào nó cũng thích Nhi. Sau khi nó nhào đến bạn bởi vì cái vẻ đẹp của bạn rồi á, hay là còn gọi là ngoại hình của bạn á, nó sẽ qua cái kế tiếp mà chúng ta gọi là, đúng rồi, infatuation, tức là bạn bắt đầu bạn mê. Thì cái giai đoạn này nó thường xuất hiện là bạn lỡ quất người ta rồi, hay là bạn bắt đầu gặp rồi bạn nói chuyện rồi trời ơi ánh mắt cô ấy nhìn mình thiệt là điên đảo, rồi làm cho mình mê muội, rồi mình thích cái gu cổ nói chuyện quá, mình thích cái giọng thánh thót của cổ quá, mình thích cái mùi của cổ quá, mình thích ôm cổ quá, mình thích rờ rạng cổ quá. Đa phần tới cái phần đam mê này á, thì có những anh ảnh nó tấn công dữ dội lắm, nhắn tin em rảnh không, dắt em đi ăn, gọi điện, chúng ta gặp nhau được không, chúng ta đi chơi được không, chúng ta hú ý được không, cho anh rờ miếng được không, cho anh bóp cái này bóp cái kia được không, ví dụ như vậy. Là đến cái giai đoạn thứ hai này. Sau cái giai đoạn này mình lỡ nó thành công đi, như nói ví dụ là lỡ anh này anh vô kèo cái và bạn cái á, là nó tới bước kế tiếp là như gọi là attraction, tức là bây giờ họ bắt đầu họ suy nghĩ về bạn. Người đàn ông này bắt đầu suy nghĩ về bạn, tức là nguyên ngày ảnh chỉ nghĩ đến chuyện là ảnh đi làm về là sẽ được gặp em, nghĩ đến cái chuyện là tương lai với người này, rồi mình cảm thấy mình gắn bó, rồi mình cảm thấy mình yêu, mình cảm thấy như là mình muốn tháo cổ ra khỏi đầu của mình nhưng mà không thể được vậy đó mọi người. Người đàn ông sẽ bắt đầu bước qua cái tầng kế tiếp để nó xuống cái chiều sâu hơn, đó là attraction. Sau khi mà điên đảo sáng tối nghĩ về em và không thể nào mà dứt em ra khỏi đầu thì nó đến cái như gọi là impression. Impression tức là quá chi là ngạc nhiên với cái người phụ nữ này, là sao cổ giỏi vậy, sao cổ có thể thông minh vậy, sao cổ có thể gợi cảm vậy, sao cổ có thể nhiều hơn là cái thứ mình thấy ngày đầu, là không những ngoại hình cổ đẹp mà bây giờ tâm hồn cổ cũng đẹp nữa. Cổ làm cho mình cảm thấy quá chi là ấn tượng với cái người phụ nữ mà mình không thể tin được trên đời này có tồn tại, là vừa là gu của mình, vừa đẹp nữa mà còn vừa chăm sóc gia đình, rồi vừa yêu thương bạn bè xung quanh, rồi vừa hiểu ý mình, rồi chăm sóc mình. Tức là đàn ông nó đi vô chiều sâu dần dần á mọi người. Đến cái chiều này xong rồi á thì người đàn ông mới bước đến cái bước kế tiếp trước khi họ đi vô commitment, đó là conviction, là một cái giai đoạn gần cuối mà các bạn thấy người đàn ông chuẩn bị nhận thức ra là họ yêu cái người phụ nữ này và họ quyết là họ muốn kết hôn, hoặc là họ muốn gắn kết với người này đến cuối đời. Đa phần có những cái người tới cái giai đoạn này họ bị một cái, đó là họ hơi bị hoảng á mọi người. Những cái người mà tới cái conviction là họ bắt đầu đúc kết lại hết, là từ ngoại hình của cổ là gu của mình nè, mình rất là mê cổ nè, lúc mà mình đắm đuối mình nghĩ đến chuyện làm tình, mình nghĩ đến chuyện được ăn tối với cổ, mình muốn đến chuyện gặp gỡ cổ, rồi mình cảm thấy rất là thu hút. Đó là mình tạo mọi cách để mình thu hút tầm nhìn của cổ, để cổ biết được là mình là một người đàn ông như thế nào. Ví dụ như là khoe tiền, khoe xe, khoe nhà, khoe vân vân. Rồi sau khi mà mình ấn tượng, mình thu hút xong rồi, bây giờ mình gây sự chú ý với cổ, rồi mình tạo sự ấn tượng với cổ rồi. Bây giờ mình rút ra một cái kết luận là mình muốn ở với người phụ nữ này rồi. Và đây là cái mấu chốt cuối cùng để quyết định là ảnh có muốn cam kết là yêu bạn hay không. Nó gọi là reaffirmation. Bạn sẽ thấy giai đoạn này có nhiều người đàn ông người ta như gọi là cold feet. Cold feet tức là chân lạnh, tức là họ bị lạnh chân hay họ nổi da gà bởi vì họ chưa bao giờ yêu ai nhiều như vậy á. Thì cái giai đoạn này á, nó quyết định đến cái reinformation again, đó là họ có chắc chắn là họ muốn cam kết, họ xác định lại là họ muốn tôn thờ cái tình cảm này, và họ xác định khẳng định lại một lần nữa là tôi muốn cưới cái người phụ nữ này. Cho nên cái câu hỏi của Hiếu Đặng dành cho chị là người phụ nữ em cảm thấy muốn làm vợ có phải là trực giác không, thì chị nghĩ là ngày hôm nay em nhìn thấy những cái bước này của bất cứ người đàn ông nào trải qua, chị nghĩ em đã dành được một thời gian của một người phụ nữ này để em đưa đến cái quyết định đây là cái người phụ nữ của cuộc đời em. Và đây nó không chỉ đúng với Hiếu Đặng không, mà nó đúng với tất cả những cái người đàn ông ngoài kia mà chị gọi là họ trải qua từng cái cung bậc cảm xúc của họ. Đàn ông nó khác với phụ nữ lắm. Phụ nữ mấy bà ngu lắm, mấy bà mà tục quần quất cái mấy bà yêu giờ mấy bà yêu cái anh này là chồng của em, anh này cũng là chồng của em, anh này cũng là chồng của em. Không phải. Trai của chị đây là những cái vòng cảm xúc
em trải qua cho đến khi em chắc chắn đây là cái người em muốn cưới, em yêu. Và mấy con bánh bèo của chị cũng vậy, tụi em thấy quan sát để hiểu được là nếu như em đang quen một cái anh nào đó mà ở cái tầng mà chị gọi là tầng đầu tiên này nè, cái tầng mà gọi là appearance, tức là mày đẹp gái rồi cái thằng đó mê mày, nó mê mày say đắm, nó dắt mày đi ăn rồi nó làm tình với mày từ 9 tháng cho tới 3 năm này nọ. Rồi nó không làm một cái gì để cuốn hút mày nữa, tức là nó không có dắt mày đi chơi, nó không có sạch sẽ thơm tho, nó không có khoe tiền này kia nọ. Tức là nó bị dần tới cái khúc này, tức là mày chưa chắc là nó muốn cưới mày đâu. Có nhiều thằng nó ở với mày như vậy tại vì nó thèm cái lòng tình đó cho nên nó có đi lên đi xuống khúc này nè. Cho nên phụ nữ phải cẩn thận nghe hông? Có khi tụi nó vì ngoại hình của mày, vì mày đẹp, mày ngon, nó muốn quất nên nó cứ đi lên đi xuống hai cái khúc đó thôi. Chứ nó chưa có thực sự mà nó yêu sâu, nó chưa có thực sự mà nó đào sâu vô trong người của nó chưa có thực sự nhìn thấy em là cái the one của nó để mà nó nhìn thấy cái viễn cảnh là anh sẽ ở với cái người phụ nữ này cả cuộc đời và anh sẽ xây hạnh phúc với cổ. Đó là câu trả lời cho em đó Hiếu Đạt. Chị đoán là đây là cái người em yêu rồi đó. Cho nên nhào vô hút luôn đi. Em cảm thấy mình dần không có cảm xúc gì với gia đình, không cảm nhận được tình yêu thương mà họ dành cho mình. Mặc dù có thể thấy nhưng không cảm nhận được họ thương mình, em cũng không cảm thấy xót xa khi thấy họ khóc đau lòng vì chuyện gì đó. Gia đình có người mất em cũng dấn dâng nhưng không có chuyện gì, em không biết phải làm sao với tình trạng này, chị có thể giúp em không ạ? Chị không giúp được em, chỉ có em mới giúp được em thôi. Đó là câu đầu tiên chị muốn cho tất cả những bạn đặt câu hỏi cho chị, đó là cái người duy nhất trong cuộc đời này thay đổi và cái người duy nhất trong cuộc đời này giúp được em đó là em. Cái chuyện chai sạn về cảm xúc hay là lì dần đi trong gia đình hay chai sạn nó là một cái điều rất là bình thường. Nhất là với những cái bạn trẻ ở Việt Nam mình khi tụi em lớn lên ở một cái thời điểm khác với cái bậc tiền bối của em hay gọi là phụ huynh về gia đình của em. Thì khi mà em lớn lên bây giờ em từ nhỏ đến lớn em được cảm nhận cái sự giả dối nhiều, cái sự yêu thương không có thiệt nhiều hay là trống vắng nhiều. Ba má em không thực sự quan tâm đến em. Họ chỉ nói là tao đi làm tao nuôi mày, mày không có biết hả? Thiệt ra con nít nó không biết. Như đã làm video rất là nhiều để nói về cái chuyện đó rồi. Con nít nó không có biết khi mà mình nói mình đi làm kiếm tiền để nuôi nó và đó gọi là yêu thương đâu. Nít đối với nó yêu thương đó là phải là cảm nhận. Nó phải cảm nhận được là ba má nó yêu thương nó như thế nào, mỗi ngày có nói yêu thương nó hay không. Những cái ôm, những cái chăm sóc, những cái đó nó rất là quan trọng. Chị nghĩ cái người đầu tiên mà em cần phải giúp đó là em. Tao nói đến đây tụi bay sẽ kêu chị Nhi lại bắt em đi học khóa học, không phải. Tất cả các câu hỏi tại sao chị giỏi, tại sao chị có thể làm ra tiền, chị làm được rất nhiều tiền nhưng chị không hạnh phúc. Và chị nói cho em nghe luôn trong lớp là em sẽ gặp bác sĩ, kỹ sư, doanh nhân, những cái người giàu trên thế giới nhưng mà em nhìn họ u ám lắm. Em nhìn họ miserable, tức là họ trầm cảm lắm. Để chứng minh một lần nữa là tiền nó là cái yếu tố làm cho nhiều thứ dễ dàng nhưng nó không làm cho em hạnh phúc hơn. Tụi em đi vô đó tụi em học được nhiều thứ hơn là chỉ là đi làm giàu và có tiền và là doanh nhân. Và quan trọng nhất, cả chị nghĩ cái quan trọng nhất đó là em hiểu được cái câu em vừa mới hỏi chị. Tại vì tất cả câu hỏi của chị nói đi học về em đi học em được trả lời hết. Em được trả lời hết là tại sao em lại không yêu thương gia đình em, tại sao em lại chai sạn cảm xúc, tại sao em không có một cảm xúc gì hết, tại sao em có cảm xúc với cái này em lại không có cảm xúc với cái khác, tại sao em lại dễ dàng tức giận, tại sao em dễ dàng bực tức, tại sao em nóng tính, tại sao em dễ nổi điên, tại sao em lại gắt gỏng, tại sao đi ra đường em nhìn thấy một cái gì đó cái tự nhiên em chảy nước mắt. Tất cả những cái điều đó nó đều có cái lý do phía sau tại sao con người mình đã làm ra cái react, tức là cái phản ứng như vậy. Ba má em cũng là người bình thường thôi. Chúng ta từ nhỏ lớn bỏ ba má đội lên đầu như kiểu là hero anh hùng á. Nhưng mà ba má mình cũng là người bình thường thôi em. Ba má mình cũng là người bình thường. Ba má mình cũng là người bình thường và đôi khi cho tới tầm thường. Và có những lúc em phải học để hiểu là tại sao em là người đầu tiên phải thay đổi cái cách em nhìn nhận về cái chuyện chai sạn, chai lì, cảm xúc nó đến từ đâu và giải quyết nó như thế nào. Mình 40 tuổi lấy chồng 15 năm, có 2 con trai, sống không hạnh phúc với chồng, và vừa cờ bạc vừa vô tâm và ngoại tình. Giờ muốn ly dị mà sợ gặp thằng khác nó cũng tệ. Mình làm ra tiền, cô đơn, xin Nhi lời khuyên. Đây là một trong những cái mà Nhi gặp rất là nhiều, nhất là những cái khách hàng của Nhi mà những cái người mà họ đến một cái độ tuổi như gọi là trung niên rồi họ mới nhận ra là gia đình không phải là cái điều làm cho họ hạnh phúc nữa. Nhi sẽ để cái câu này ở đây để cho các bạn nhìn thấy được là kết hôn nó không phải là cái con đường cuối cùng đi đến hạnh phúc của bạn, và ly hôn cũng không đồng nghĩa với việc là bạn bất hạnh. Tại sao Nhi nói như vậy? Tại vì các bạn phải biết tại sao khi Nhi ly hôn xong Nhi có thể sống một cách phà phỡn và Nhi sống lên và phơi phới như vậy, và Nhi không khuyến khích người khác ly hôn, nhưng Nhi sẽ phân tích cho mọi người hiểu. Tất cả
cả là sự chọn lựa nó là sao. Người khác nhìn thấy ly hôn đó là sự thất bại, người khác nhìn thấy ly hôn đó là mất cơ hội gặp người, lỡ gặp thằng khác nó cũng xấu xí như vậy. Người khác suy nghĩ là ly hôn là mình đã 40 rồi làm sao tìm được một người đàn ông khác tử tế hơn. Người khác nghĩ là ly hôn là một cái gì đó mất mát cho con của mình, nó đã tới một cái độ tuổi nó phải thấy ba mẹ nó yêu thương nhau hạnh phúc để làm gương. Con của bạn nó đã nhìn thấy từ đầu hai người không có hạnh phúc rồi. Đầu tiên đừng xạo nhau nữa, đừng xạo nhau là con không biết, con nó biết hết. Con như nó biết hết, nó mới có 7 tuổi mà nó biết hết á. Nó mỗi lần nó gặp chồng cũ của Nhi hay là ba của nó biết, nó gặp là ai ăn gì chưa, ok ăn rồi, mày dắt tao qua đó đi, mua cho tao đó đi, rồi xong nó đi về nó kể với Nhi hết á, ơi như bình thường thôi mẹ, dắt qua xong rồi để nhà ông bà nội, rồi xong ba đi ngủ, ba đi chơi bồ, xong ba về ba dắt con về lại đây thôi. Tức là những cái ngày nó phải đi đón con á, tức là nó không thể xạo được cái lý do từ đầu bạn ly dị, nó sẽ ngờ ra đó. Cái người mà người ta không thay đổi, người ta sẽ luôn như vậy. Con của bạn sẽ không bất ngờ, các bạn luôn coi thường con của bạn, các bạn luôn coi là con của bạn sẽ không biết nhiều thứ, hay con bạn không hiểu nhiều thứ. Con bạn hiểu hết. Tại sao không nhìn ly hôn đó theo một hướng tích cực, đó là cái cơ hội để cho bạn được lần đầu tiên trong cuộc đời đặt bản thân mình lên trước hết so với lại gia đình, con cái và chồng. Ly hôn cũng là cơ hội để bạn lần đầu tiên trong cuộc đời chịu trách nhiệm về tài chính cho mình trước, rồi mới cho con, rồi mới cho xã hội, rồi mới cho những cái người xung quanh kế tiếp của mình. Ly hôn cũng là cơ hội để cho người phụ nữ lần đầu tiên trong đời họ yêu một cách tỉnh táo hơn, họ yêu một cách chính xác và chuẩn mực đúng theo cái mà họ cần và họ muốn. Bây giờ tài chính hay địa vị hay danh vọng hay quyền lực hay những cái thứ mà hồi xưa tới giờ từ nhỏ lớn họ được dạy nó không còn là chuẩn mực nữa. Thì cái người đàn ông kế bên họ bắt buộc phải yêu họ một cách chân thành, một cách tử tế, một cách trọn vẹn và đến với họ bởi vì họ thực sự muốn, chứ không còn bởi vì những cái này nữa. Và ly hôn đôi khi cũng là cơ hội để cho bạn bước ra khỏi cái cuộc hôn nhân của mình, nhìn nó một cách khách quan như là người thứ ba, người thứ tư, để bạn biết được là nếu như bạn không sống hạnh phúc và ổn, bạn vẫn có cơ hội kịp bước ra để không làm tổn hại đến con của mình. Bởi vì bạn cứ nghĩ là bạn ở như vậy cho con, nhưng mà thật ra hai đứa con trai của chị nó sẽ ảnh hưởng bởi cái cách chị chọn đàn ông. Sau này nó cũng sẽ chọn phụ nữ yếu đuối như chị. Em lặp lại, một là nó sẽ chọn phụ nữ yếu đuối như chị, tức là sao? Nếu như người phụ nữ đến với nó mà ngoại tình, mà lăng nhăng, mà bậy bạ, mà cờ bạc, nó sẽ nghĩ là không sao hết, mẹ mình từng chịu đựng như vậy, mình cũng sẽ phải chịu đựng như vậy, tại vì đó là hôn nhân. Và như đã dạy cho các bạn cái này rất là nhiều rồi. Cái cuộc chiến mà bạn không chiến đấu cho chính mình con của bạn sẽ phải chiến đấu. Con của bạn sẽ phải chiến đấu để mà nó sống cái cuộc đời của nó, để mà nó sống khác đi với ba mẹ nó phải chiến đấu rất nhiều. Đầu tiên nó phải chiến đấu với hệ thống niềm tin mà nó được dạy lên từ nhỏ đến lớn từ bạn. Thứ hai, nó phải chiến đấu với chính cái cảm xúc của nó, đó là nó không biết cách làm sao để yêu đúng á, tại vì cái người xung quanh của nó dạy cho nó đây là cái cách yêu đúng, trong khi chính bạn còn biết là bạn không có yêu đúng. Một lần nữa, Nhi muốn các bạn hiểu được thông điệp mà Nhi muốn nói. Nhi không khuyến khích ai ly hôn hết, nhưng mà nếu như bạn đang ở trong một mối quan hệ mà các bạn thừa biết đó là nó là một cái sự giả tạo, đeo mặt nạ, sống với nhau chịu đựng, và bạn nghĩ là bạn giữ nó lại để mà cho con bạn, rồi cho cái này cái kia, và bạn có tiếp tục sống như vậy không ảnh hưởng gì đến Nhi, bạn cũng làm cho Nhi giàu lên chắc chắn luôn, nhưng mà bạn sẽ mất cơ hội để gặp được cái người đàn ông hoặc là gặp cái người bạn đời mà tử tế hơn và tốt hơn và chăm sóc và yêu thương bạn. Đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm tiếp tục lan tỏa cho những người khác.